Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn về cái kỹ thuật chăm sóc cái cây mai vàng vào cuối tháng 7 âm lịch nha các bạn. Thì hôm nay đã là 25 tháng 7 âm lịch rồi. Thì riêng đối với cái cây mai này đó là cái cây mai vàng 5 cánh nguyên thủy nha các bạn. Cây mai này thì mình đã lên chậu được 3 năm rồi. Mà cái cây mai này thì nó có cái xu hướng là nó sẽ nở sớm nha các bạn ha. Thì mình sẽ chiếu lại gần cho các bạn xem. Cái cây mai này mình đã lên chậu được khoảng 3 năm rồi. Và bây giờ thì nó có cái hiện tượng là nó làm nụ sớm nha các bạn. Mình xin chiếu lại gần cho các bạn xem. Nó đã có những cái nhánh mà nó đã ra hoa rồi này các bạn này. Các bạn thấy không? Đó, nó bắt đầu nó ra hoa rồi. Và nó đã đang là đi cái nụ rất là lớn này, các mắt kim lớn này nha các bạn ha. Thỉnh thoảng có những cái cành nhánh thì nó đã ra rất là nhiều nụ lớn này, các bạn thấy không? Cái nó đi nụ lớn này các bạn ơi. Cái này mình phải có cái biện pháp để mà mình ngăn cản cái sự sinh trưởng của nó lại. Các bạn thấy không? Này, nó đã đang là đi nụ rất lớn rồi. Nhìn chung thì cái cây này nếu mà mình mà không có chăm sóc đúng cách thì tới cái Tết nó sẽ trổ rất là sớm nha các bạn nha. Mình xin chiếu xa lại cho các bạn xem cái cây mai này. Thì cái cây mai này mình lên chậu chín rồi nha các bạn nha. Cái gốc nó khoảng 40, khoảng 40 nha các bạn ha, rất lớn nha các bạn ha. Cái dáng xiên này các bạn. Thì đối với cái cây mai này do cái thời tiết nó nắng nóng bất thường đó, rồi mình để cho nó khô cái chậu nó rồi nó lại đổ mưa xuống, rồi nó lại nắng lên vài ngày mà mình không có chăm sóc kỹ, mình để cho nó khô thì nó sẽ xảy ra cái hiện tượng này các bạn. Thì bây giờ đối với cái cây này đó mình sẽ làm sao cách nào để mình giữ cái bộ lá này. Chứ nếu mà mình mà để cái tình trạng mà cứ khô chậu đi rồi lại đổ mưa xuống, rồi nó sẽ xảy ra cái tình trạng nở sớm nữa các bạn nha. Thì đối với cây này thì cũng mới có một vài nhánh nó bị cái tình trạng như vậy thôi. Còn lại đa số thì nó còn đâm tược nha các bạn ha. Đó, nó còn đâm tược và cũng có những cái mắt kim lớn này nha các bạn ha. Thì cái nguyên tắc là mình phải giữ được cái bộ lá này bằng cách là mình giữ ẩm cho nó. Nếu mà nó có mưa nhiều thì thôi, còn nếu mà nó mưa ít thì mình cũng vẫn phải tưới nha các bạn. Bởi vì có khi nó mưa nhưng mà nó không có đủ cái độ ẩm ở gốc nó đó các bạn, thì nó lại thiếu nước, rồi khi mà mưa xuống thì nó lại dư nước. Này các bạn thấy cái đối với cái chậu này thì mình phải dùng các cái lưới lan này các bạn ha. Mình che bớt đi cái độ nắng, tại vì cái chậu bằng xi măng này thì nó rất là nóng nha các bạn. Thì mình cũng xin nhắc lại mà mình chỉ là cái người đam mê cây mai vàng thôi, chứ mình không phải là mình là nhà vườn chuyên nghiệp. Cho nên mình chỉ chia sẻ đối với các bạn amateur giống như mình thôi. Đối với các bạn mà có một vài cây mình chăm sóc ở nhà. Chứ nếu mình mà áp dụng những cái biện pháp mà chuyên nghiệp như các anh chị nhà vườn đó, thì mình sợ rằng là chúng ta không có đủ thời gian để mà mình chăm sóc nó. Thì mình đưa cái lượng phân, đưa các cái lượng hóa chất vào trong cây nó nhiều quá thì nó lại làm cho cái cây mau suy các bạn. Cho nên là mình chỉ hướng dẫn các bạn theo cái kinh nghiệm cá nhân và của một cái người đam mê cây mai vàng không chuyên thôi, chứ không phải là các biện pháp chuyên sâu như nhà vườn chuyên nghiệp. Thì đối với cây này đó, ngoài cái biện pháp là mình giữ được cái bộ lá của nó xanh và không có bị khô cái chậu đó, thì mình bón phân các bạn. Hôm nay là 25 tháng 7 rồi, thì bây giờ là mình sẽ tăng cường cái lượng đạm lên cho nó, để cho nó đi một tược nữa. Tại vì bây giờ cũng mới cuối tháng 7 thôi, thì mình sẽ lấy một cái tược nữa để mà mình làm nụ kim, làm nụ cho nó sau này.
Còn những cái nụ lớn quá thì mình để cho nó trổ luôn các bạn. Mình để cho nó trổ thì mình chơi luôn cũng được, không sao hết. Đây, như những cái nụ này thì mình sẽ để cho nó nở luôn các bạn, để mình chơi. Những cái mắt kim lớn quá thì nó sẽ chắc chắn là nó sẽ nở rồi. Các bạn thấy không? Đó, đây những cái mắt kim lớn như thế này thì chắc chắn là nó sẽ nở rồi các bạn. Đó, chiếu gần lại cho các bạn xem. Thì mình cho nó nở luôn. Mình đi phân đạm nhiều vô thì nó sẽ bung hết những cái nụ lớn đó. Rồi mình đồng thời nó sẽ phóng ra một cái đợt tược non mới. Thì mình lấy cái tược đó để mà mình làm nụ sau này. Thì hôm nay cũng hơi trễ rồi, nhưng mà cũng là mới cuối tháng 7 thôi. Còn hôm nay 25 tháng 7 thì mình sẽ đi phân như thế này. Mình dùng ngay những cái phân mà người ta bón lúa thôi, chứ không có phải mua những cái loại phân chuyên dùng cho cây cảnh. Nó thứ nhất là nó khó mua, thứ hai nữa là các bạn có một vài cây ở nhà mình chơi thì mình cũng không có mua được những cái phân mà chuyên dùng cho nhà vườn. Cho nên là mình chỉ kinh nghiệm của mình thì mình dùng ngay cái phân bón lúa là DAB các bạn, với lại ure, kali. Thì đối với cái cây này đó thì mình sẽ với cái chậu 8-9 này nè, cái hoành nó khoảng chừng 45, thì mình dùng một muỗng canh DAB cho các bạn, với lại nửa muỗng ure. Thì tại sao mình lại đi như vậy? Bởi vì trong phân DAB nó có 18% là đạm rồi 46% là lân, thì nó không có kali. Cho nên là đối với cây này thì mình cần đi một đợt tược nữa, cho nên là mình dùng thêm một muỗng canh ure nữa, với lại một muỗng canh DAB, thì nó sẽ tăng cái nồng độ đạm lên và có cái đợt lân nữa cho nó làm nụ kim. Mình chưa có đi kali nha các bạn ha, tại mình còn để một đợt tược nữa. Thì mình chia sẻ cái cách dân gian, cái cách theo cái kinh nghiệm của mình thôi, của cái người không chuyên, chứ mình cũng không có đi chuyên sâu vào các cái biện pháp đặc biệt của những cái người làm vườn, của các cái anh chị nhà vườn lớn. Mình cũng không cần đong đo đếm bao nhiêu gam phân lân, bao nhiêu phân đạm, bao nhiêu phân kali gì đâu. Mình chỉ dùng cái muỗng thôi để mà chia sẻ cho các bạn dễ. Các bạn có một vài cây ở nhà mình chơi đó thì mình cứ làm như vậy thôi. Thì mình đối với cây này thì mình đi 10 ngày mình đi một lần. Mình đi, xin nhắc lại là một muỗng canh DAB, một muỗng canh ure, thì 10 ngày mình ngâm vào nước mình tưới cho nó một lần. Thì khoảng 10 ngày, thì từ nay đến cuối tháng 8 âm lịch thì mình đi được khoảng chừng 2 lần nữa, là gồm có đạm, ure đó, và DAB. Thì sau khi đến cuối tháng 8 là mình ngưng đi, tuyệt đối ngưng DAB. Xin lỗi quý vị, đến cuối tháng 8 thì mình tuyệt đối mình ngưng ure nha các bạn. Lúc đó thì mình lại đi thêm một đợt phân, một muỗng DAB và một muỗng kali nữa, một muỗng canh đó các bạn. Kali đó mình cũng dùng cái phân mà người ta dùng để bón lúa đó, ở nhà quê mà. Thì mình bắt đầu mình đi từ cuối tháng 8 thì mình ngưng DAB. Xin lỗi quý vị, cuối tháng 8 thì mình ngưng ure và mình đi bằng DAB và kali. Thì mình lại tiếp tục mình đi như vậy khoảng 10 đến 15 ngày. Thì mình đi thêm cho đến đầu tháng 9 thì mình ngưng hoàn toàn phân nha các bạn nhé. Và xin nhớ là mình luôn luôn phải đề phòng sâu bệnh, mình xịt thuốc sâu rồi thuốc bệnh cho nó nữa. Thì khi mà nó đâm ra một cái tược hết cái đợt này mình đi phân thì nó sẽ ra một cái bung ra một cái đợt tược mới, thì mình sẽ ngưng ure rồi mình tăng cường kali vào. Thì đối với bắt đầu đến cuối tháng 8 thì mình chỉ còn đi lại phân cho nó là một muỗng canh DAB và một muỗng canh kali. Thì mình đi như vậy hết tháng 8 thì mình ngưng toàn bộ phân. Thì lúc đó là mình để cho cái đọt nó già đi, nó xoăn lại và nó bắt đầu nó làm nụ nha các bạn. Thì nó dù nó hơi trễ một chút, nhưng mà vì là cái cây này mình làm như vậy thì mình mới giữ được cái bộ lá này cho đến khi mà nó làm nụ, chứ không thì nó sẽ bung ra sớm ngay các bạn. Do cái cây này nó bị nắng mưa thất thường đó.
Thì trên đây là những cái kinh nghiệm cá nhân mà qua nhiều năm mình chơi cây mai, mình rút ra được cái kinh nghiệm là đối với những cái cây mai mà tới bây giờ nó đã cuối tháng 7 mà nó đã có nụ lớn rồi thì mình phải xử lý như vậy. Xin nhắc lại là mình sẽ đi phân của nó là một muỗng canh DAB và một muỗng canh ure. 10 ngày mình đi một lần, đi cho đến hết tháng 8 thì mình cuối tháng 8 thì mình ngưng ure và mình chỉ đi cho nó một muỗng canh DAB, một muỗng canh kali. Mình đi 2 đợt như vậy cho đến hết tháng 8 thì mình sẽ ngưng toàn bộ lại. Thì lúc đó mình sẽ quan sát cái cây mình coi là cái nụ kim nó phát triển như thế nào. Thì mình sẽ có một cái clip mình quay lại, mình review lại và mình sẽ chia sẻ với các bạn tiếp tới cái lúc đó mình cần phải làm những cái gì. Trên đây là những cái chia sẻ với các bạn về cách chăm sóc cái cây mai vàng vào cuối tháng 7 âm lịch đối với cây mai nó có nguy cơ trổ sớm. Xin chào tạm biệt quý vị.